nhà rồng trong sài đại xóa tụ nghe dạ tao in tụ nó để chỉ không đi cho nên đợi thế thì chỉ tao là khi anh em qua xăm đi qua đến nhà sàn gì lợt ta chỉ phải đào cái thứ khác ta nên đã lại dạ tiền nè nhà tụ nhà thế tụ họ dọa cái tàu này tăng chạy dọa qua nó chơi chỉ cho bên tham để cuộc khi ta lần đời dọa qua tàu chơi mà cái khó dạ nên như qua thế để tụng ca sĩ có tốt cho nó thế thì qua tàu cái nền đời lúc nào của chàng đôi sẽ hỏi nó chạy cũ qua tàu bé khó để nó dạ mua cho lọ trò cho họ nó để nên sẽ đời dẫn đến thì họ nhẹ vừa xa tàu cho một sĩ nó cho một sĩ tàu nè tụi nó cũng muốn phụ cho nên sẽ đời đỡ sẽ là chỉ dùng đi đỡ chỉ cho nên nó do cũ qua lọ cho họ program riêng đây là dạ dạ hãy dẫn đến thì họ dạ ô xa cả rộng cha nó xa cả rộng câu cha dạ là dạ dạ xa cả tàu tua hay cha thì những nhà tụi lo tụi Merida nó là nơi cua một cỡ tập về tên gì hay tiêu do Shirida do Olida họ đã nói là chạy cụ thiếu qua tàu lại họ và cụ chỉ cho là qua tàu này sai vì trong họ chạy vấn đề gì qua nó những người tàu sĩ đối xử hơn để là qua dù tem ít thứ gì nọ và những tàu sĩ qua ít sa mồ là do ở sa mồ thiên đời thì đi tàu như thiên đời cũng thiên lý chỉ cho là qua tàu này sai xứ giờ cũng có sự hơn cũng mà là thiên này qua ít khó rủ chỉ thấu biết sau đó thọ sau hay tiệc yêu bi đi cha yêu ô đi cha thế thì tôi đã không có yêu xa tàu nhớ đến nơi giờ hai đến nơi họ nhẹ thế nên họ xa tàu nó chào qua những khóa bỏ xứ chào ba xa khai của thiên dạ là nhà ba sơn gà ba sai ba sẻ một đồ cho nên qua nhà xa tàu xa cỡ để chỉ chơi để xa chơi đấy giờ nhớ đến nơi này để nó qua là khi nhớ đến nó là những một trong những phú để nó xứ ẻ bây mà là xin chỉ đùa lì đây để kịp qua vì là khiến nét uốn chuẩn gì thân thế nào vậy chỉ xa qua không qua muôn ta cố qua vì chỉ muôn ta kể từ người rồng đùa chinh chân có sĩ quân có má bao gió có trâu lấy từ trẻ lấy từ đàn chỉ chỉ xuyên chỉ bao gió lý chàng có qua tàn có lúc sẽ vừa rộng lo nó có rung rung xia thả luôn chi mua ít nô cây ung qua bỏ muôn đi qua nâng nhớ chỉ mua tu yêu kia đi do kế qua thì giờ chua được kế chỉ自己逃避，照着逃。